Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, we'll have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. Là tổ chức sống bầu mực để mà nó có dành con cháu
đủ thân trong cái phèo kính trọng hơn. Sáng lòng lành như
trời cao mây trắng trong lành. Đến hôm nay anh vẫn chưa thể tin em đã về đây với anh. Như những lúc đứng dưới mái trường xưa, cùng từng xe dây gốc cây trú mưa. Đến hôm nay ta đã chung một lối, anh không còn phải đi xa đón đưa. Ta giờ đây chung trên mây, ta cùng đón tương lai. Ta cầm tay, ta cùng vui say trên bước đường dài. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta sẽ về chung một nhà. Dù gian khó, dù mưa gió, ta cùng đón ngày mai. Ta thường nghe sau cơn mưa là chia sẻ nắng lay. Như lời hứa anh đã nói ngay từ phút giây đầu, chúng ta đã về chung một nhà. Hai ta về một nhà, khép đôi mi cùng một giường, đôi khi mơ cùng một giấc, thức giấc chung một giờ. Khi hai ta chung một đường, ta vui chung một nỗi vui, nước mắt rơi một dòng, dòng chung nhau. Alo em ơi, anh đang lấy xe chuẩn bị ra về. Mười tới mười một sau lưng muốn kể về em ngày dài ghê. Công trường nắng gió bước bọng làm anh mỏi như cả đôi vai. Những chuyện nhỏ to công việc vẫn còn văng vẳng bên tai. Này anh hôm nay anh có thể về về nhà sớm hơn. Buổi tối hôm nay có món anh thích cả nhà chờ cơm. Em ơi hôm nay anh về muộn đang vội đến phòng thu. Bản tin thời sự và mixtape vẫn còn đang ngơ ngủ. Anh biết từ khi lấy em anh chẳng mấy khi phụ em được việc nhà. Cuối tuần vẫn bị hoa đỏ chẳng cùng em được chuyện gần xa. Đêm ngày lo viết câu hát về người ta từ hơi bao đầu. Đi diễn chỗ này chỗ kia tối về với em cũng chỉ có tay không. Cảm ơn em vì như tháng ngày qua em đã đến bên anh. Cảm ơn em đã là hậu phương cho ước mơ trong anh. Xin lỗi em vì như tối em thức muốn nhịn đói chưa cơm. Anh rất yêu em và con bà này anh xin viết tặng hai mẹ con giàu. Xin chân thành chào đón toàn thể quý vị và các bạn có mặt trong buổi trưa hôm nay của lễ hội cho các bạn trẻ. Đúng theo thời gian hai bên gia đình đã định thì chúng tôi xin được trân trọng kính mời về phía nhà trai ông Hồ Hoàng Linh và bà Thái Thị Phương lên sân khấu tình yêu của chúng tôi để ra mắt phần thiện này họ cùng với cô dâu và chú rể. Chúng tôi đồng kính mời về phía nhà gái ông Phan Cao Sơn và bà Nguyễn Thị Hoa. Chúng ta lên sân khấu tình yêu để ra mắt trước sự chứng kiến của con thiện này họ cùng toàn thể quý vị khách quý có mặt trong buổi trưa hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Vô cùng lớn lao là món quà vô cùng quý giá mà tạo hóa đã ban tặng cho chúng ta. Tình yêu làm cho chúng ta xích lại gần nhau, hai tâm hồn có chung sự đồng cảm, hai trái tim hòa quyện vào nhau cùng chung một nhịp đập. Và trong buổi hôm nay được sự nhất trí của chính quyền địa phương, sự đồng tình của hai bên gia đình và đặc biệt là sự cổ vũ nhiệt tình của toàn thể quý vị và các bạn, các phép ban tổ chức chúng tôi long trọng tổ chức đại lễ thành hôn cùng hạnh phúc cho đôi bạn trẻ Hồ Hoàng và Phan Hoài. Đời không ai khổ bằng cha, tần tảo nuôi con mẹ mong con khôn lớn, mang cả tấm thân gầy cha che chở đời con. Và để có được ngày vui hạnh phúc như hôm nay, chắc chắn rằng cô dâu và chú rể không thể nào quên được những công lao vô cùng to lớn của những người làm cha làm mẹ đã dạy con vun đắp cho con cháu trưởng thành. Và trong buổi hôm nay, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu vị đại diện quan viên họ nhà gái sẽ có đôi lời phát biểu tâm sự và giao dâu. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa cụ ông, cụ bà, cùng toàn thể nam nữ, đoàn viên thanh niên có mặt trong ngày vui hôm nay. Hôm nay là ngày 20 tháng 9, năm Mậu Tuất là ngày lành tháng tốt, được sự nhất trí của chính quyền và đoàn thể cho phép hai gia đình tổ chức lễ thành hôn cho hai cháu Hoàng và Hoài. Cuối cùng là tôi xin chúc hai cháu hạnh phúc trăm năm, thính con trai rồi thì con gái. Chúc các cô thường thọ bình an và chúc các cháu nam nữ đoàn viên thanh niên có mặt trong ngày vui hôm nay. Và chúc bốn cha mẹ sống mẫu mực để lãnh đạo con cháu được cái là thành công tốt đẹp. Và cuối cùng là chúc toàn thể hội trường, chúc toàn thể là đồng bào vượt tháng năm thì hội là dồi dào sức khỏe và tràn đầy hạnh phúc toàn gia đình an khang và thịnh vượng. Cuối cùng tất cả hội còn hỏi là con khi muốn lên đây chào thì hội hát cho con một bài, cho nên tôi xin hát một bài là
anh đến quê em một chiều nắng to, khu ca quê hương rung rải theo gió. Thái Bình ơi Thái Bình, ai gặp đến cho đất Thái Bình cho bao giờ mà trong nắng trong mưa lúa phần lên xanh thô, mà trong bóng trong đàn đất vẫn cứ sinh thôi. Thái Bình ơi sao mà yêu đến thế, anh yêu em thì em đã yêu gió hát anh đi tắm mát rồi mai biệt đâu cho anh qua tận phố sông châu đã bắt đầu anh đưa em. Của đại diện quân viên Hò Nhạc Gái, ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời lên sân khấu vị đại diện quân viên Hò Nhạc Trai sẽ có được lời phát biểu và nhận nhau. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa ban tổ chức, kính thưa ái hậu, kính thưa toàn thể quân cơ, hôm nay là ngày lành tháng tốt, được sự nhất trí của hai chính quyền địa phương, có phép hai gia đình ái hậu tổ chức lễ tân hôn cho hai thằng coi hoa để thấy dừng giá đình hạnh phúc và tất cả năm. Bây giờ cũng nhớ con thầy hôm nữa đang lúc lễ tân hôn có như gì do khách quan nó tạo nên thì chính con thầy hôm nữa thông cảm cho hai gia đình của tôi và cuối cùng đến hai nhà hai gia đình chính người tới con vì người tới ban tổ chức thay họ và đoàn thể hướng đưa nơi cũng tiếp tẻ và dành nhiều những kính cảm ơn. Vâng, xin được chân thành cảm ơn bác. Kính thưa toàn thể quý vị và các bạn, hôm nay sum họp chúc mai tình trong một khắc nghĩa dài trăm năm. Hôm nay tới biển hải giao tình, tuy rằng bốn biển như chinh một nhà và một cây thì làm chặn nên non, ba cây trùng lại nên hòn núi cao. Xin được chúc cho tình thông gia hai bên mãi mãi được bền chặt, chúc cho cô dâu và chú rể trăm năm tình viên mãn bạc đầu nghĩa phu thê. Và bây giờ thì xin được trân trọng kính mời bố mẹ của cô dâu và chú rể hãy xuống với bàn tranh dự của mình để tiếp đón toàn thể quý vị và các bạn có mặt trong buổi hôm nay. Xin mời bố mẹ của cô dâu và chú rể. Hạnh phúc đó trước sự chứng kiến của quan viên này họ cùng với toàn thể quý vị và các bạn có mặt trong buổi hôm nay. Xin mời cô dâu và chú rể hãy làm lễ chào nhận cưới cho nhau. Xin mời cô dâu và chú rể. Vâng, xin được trân trọng kính mời vào nhau đã được một nụ cười thật tươi đi ạ. Vâng, rất tuyệt vời. Xin cảm ơn cô dâu và chú rể, cảm ơn sự chứng kiến của toàn thể quý vị và bạn. Cô dâu và chú rể đã hoàn thành trong nghi thức chào nhận cưới cho nhau. Và bây giờ thì xin mời cô dâu và chú rể hãy bỏ bó tạm thời xuống bàn để đến với thắp bánh phu thê, cất lên chiếc bánh để thể hiện tình cảm ngọt ngào cũng như sự đầm ấm trong ngày vui hạnh phúc. Xin mời cô dâu và chú rể. Sài Gòn cùng nhau chèo lái con thuyền tình yêu đến với bến bờ hạnh phúc như họ đã từng mong đợi. Và chúng tôi rất muốn một tràng pháo đài lửa thật nồng nhiệt để cổ vũ cho cô dâu và chú rể ạ. Rất tuyệt vời, cảm ơn quý vị và các bạn rất nhiều. Kính thưa quý vị,
và các bạn, rượu hồng chưa nhấp đã say, rượu tình chưa uống mà say cả đời. Nếu em là chén rượu đầy, anh xin uống cạn để suốt đời bên em. Và bây giờ thì thể từ điều đó, xin cô dâu và chú rể hãy khui ra những chén rượu sâm banh rót vào ly để chúc mừng hạnh phúc trước sự chứng kiến của quan viên này. Xin cô dâu và chú rể. Rất tuyệt vời. Anh sẽ là gió lòng để em là mây bay. Anh sẽ là nắng mai để em là hoa đỏ. Anh sẽ là lối nhỏ để em bước vào đời. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, tình yêu đúng là một điều kỳ diệu. Chỉ cần ánh mắt lóe lên thì tình yêu đưa đường dẫn lối cho chúng ta đến với bến bờ hạnh phúc. Và bàn tay nắm lấy bàn tay sẽ biến sa mạc hoang vu thành mảnh đất xanh tươi màu mỡ. Hãy cùng nhau hướng mặt vào nhau đi ạ. Và thông sống với đầu đi ạ. Ánh mắt lóe lên và nở một nụ cười thật tươi. Người bạn rất là thân của cô dâu giấu tên nhưng mà lại có một món quà rất là ý nghĩa để dành tặng cho chú rể và cô dâu trong ngày vui hạnh phúc. Xin được trân trọng món quà của bạn. Kính thưa quý vị và các bạn đang hiện diện trên sân khấu tình yêu của chúng tôi, cô dâu và chú rể với lời nhắn: hôm nay mình có món quà, mai mốt làm nhà thì mình lại tặng thêm. Cho ban tổ chức đỡ lời cho tôi dâu và chú rể, xin được cảm ơn món quà của hai bạn. À, vâng, xin cảm ơn hai bạn rất nhiều. Ở phía dưới sân khấu của chúng ta thì đang còn rất nhiều những món quà để dành tặng cho cô dâu và chú rể. Chính vì vậy chúng tôi xin được trân trọng kính mời cô dâu chú rể cặp đôi đẹp nhất năm 2018 hãy xuống với những chiếc bàn danh dự đang tiếp cận với tất cả quý vị và các bạn có mặt trong buổi hôm nay để đón nhận những tình cảm rất chi là nồng nhiệt từ phía quý vị và các bạn. Xin mời cô dâu và chú rể. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Xuân về
Xin cảm ơn giọng hát của bạn Hồ Nghi rất tuyệt vời. Anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình ra. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Thật bình yên, một bờ cỏ xanh tươi mơn man rợp bóng cây, mặt hồ yên ả lấp lánh những ánh nắng mai nhẹ nhàng chạy theo con đường trong sương lãng mạn. Anh đi bên em một ngày mai,
cảm nhận ra trong con tim anh rất khó nói nên lời. Mình yêu nhau đã lâu rồi nhưng đôi khi anh vẫn hỏi lòng rằng tại sao. Tại sao chính anh đã khiến em rung động? Tại sao có thể trải qua bao thăng trầm, buồn vui đắng cay mà vẫn đong đầy những khát khao tình yêu suốt đời được có nhau. Bàn tay vuốt lên mái tóc em nhung lửa, cảm ơn nhé tình yêu. Được bóng cây mặt hồ yên ả lấp lánh những ánh nắng mai nhẹ nhàng chạy theo con đường trong sương lãng mạn. Anh đi bên em một ngày mới, cảm nhận ra trong con tim anh rất khó nói nên lời. Mình yêu nhau đã lâu rồi nhưng đôi khi anh vẫn hỏi lòng rằng tại sao. Tại sao chính anh đã khiến em rung động? Tại sao có thể trải qua bao thăng trầm, buồn vui đắng cay mà vẫn đong đầy những khát khao tình yêu suốt đời được có nhau. Bàn tay vuốt lên mái tóc em nhung lửa, cảm ơn nhé tình yêu. Vì em sẽ mãi là những hy vọng, những hy vọng, ước mơ thật lớn lao của đời anh. Dường như là một cơn mơ, anh không thể nào nghĩ tới rồi sẽ có một ngày được yêu em và bên em mãi mãi. Tại sao chính anh chồng. Ngày mai
em cười thật hạnh phúc, ngày mai em được ở bên người mà em yêu. Ôi em thương anh, em yêu anh yêu vô bờ. Ôi em mong anh, em nhớ anh đến từng giây. Chân thành thủy chung em chỉ cần như thế, mỗi đêm với anh là chiếc gối ấm êm, dìu em vào bình yên cho giấc ngủ em say. Chúng